Good morning, everyone. Chào quý vị. Happy Old Year. Chào quý vị năm mới. This is our first lecture of 2018. Nói Pháp lần đầu tiên của năm mới. Let's see. Some news, updating you on some news. Thông báo cho quý vị biết. What is it? We're gonna go to Korea on the 13th. Thầy sẽ đi Đại Hàn ngày 13, I think, right? And then I'll be back on the 31st. And thầy sẽ trở lại cuối tháng 3. And April Fool's Day, we have a leaving home ceremony for another poor soul. Đầu tháng 4 sẽ có cái lễ xuất gia. It's I think after the hands and eyes session. Sau khi tụng thu nhãn sẽ làm cái lễ xuất gia. See what else? So during my trip, I guess Master YongHua will teach a Chan class. Thầy nhớ sẽ dạy lớp thiền, right? Master YongHua, you'll be here, right? Yeah, okay. And then what about Sundays? Who's going to speak Dharma on Sundays? Would you like to volunteer, Master YongHua? Huh? Okay, so there you go. She just volunteered. Cô hiền tín sẽ nói Pháp cho quý vị nghe chơi Nhật. The Chinese have an advantage over us. Người Tàu, người ta có cái lời điểm với chúng ta. They can read a lot of stuff in Chinese and then tell the story in English. Họ đọc nhiều cái tài liệu về tiếng Hoa lắm. Xong rồi nói cho mình nghe về tiếng Anh thôi. Alright, and who's going to translate for him? Anyway, they arrange for translation. Họ sẽ thông dịch cho tiếng Việt cho quý vị sau này. Alright, that settles it. What about Sunday afternoon? Chiều Chủ nhật là sao? I think we simply do the GCR, right? The Great Compassion Repentance. Except there's one Sunday where it's the end of the month when you do the Great Compassion Repentance in the morning already. And you can do it again. Okay, practice makes it perfect. Có Chủ nhật thì chiều Chủ nhật thay vì giảng pháp thì giảng kinh thì sẽ làm cái chú Đại Bi Sám. Alright. Alright, that's for the announcements. Hoặc là cái thông báo cho quý vị biết. What? Is there anything else? Anything else we do in the afternoon? Quý vị có muốn làm gì khác không? Anyone have any idea what you want to do on during the lecture time? Besides going shopping? You can go over to Way Mountain and work on the bathroom and speed it up. Ai mà không muốn làm lễ thì có thể qua Quy Sơn Tự mà làm việc. Huh? Yes? It's a huge mess right now. And they're digging up everything. Actually, I'm impressed that they're very orderly. I went there yesterday and I saw for the first time they're doing a very good job. It looks very tidy. Thiệt ra ngày hôm qua thầy qua lần đầu tiên thấy để ý thấy họ làm sạch sẽ lắm. Very orderly. You just leave messes when they have lunch, that's all. Ăn thì họ xả bừa bãi, còn làm việc rất là kỹ càng. Anyone else we can do on Sunday afternoon? What do you think? Last time when we had a Great Compassion in the morning, we just did like hands and eyes for 2 hours. Hand and eyes for 2 hours? We did mantras also. Did mantras also? We did mantras. Yeah, you can decide what to do because in the force in the near future, I probably will travel or will not be available as often. So you have to get used to finding something to do. Okay.
speak Dharma or do something. Trong tương lai này chắc có thể tụng chú, tụng thu nhãn này đó. Okay, that sounds good. Hands and eyes is a wonderful, wonderful Dharma. Cái pháp thủ nhãn mình có là tuyệt vời, không thể tưởng được. It's so take advantage of it. Lợi dụng cơ hội mà tu. All right. So does anyone have any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? No. Yes. About chanting 4 words and Amitabha. Between Amitabha and Namo Amitabha. Which one would you say that you would you tell your student to do say Amitabha? Is there a reason? Is there a reason for Amitabha instead of Namo Amitabha? The question is, why is that there's distinction between Amitabha, reciting that, versus Namo Amitabha? And why is it I only recommend my students to recite Amitabha? Câu hỏi là giữa cái A Di Đà Phật với Nam Mô Di Đà Phật thì cái sự niệm nó khác nhau chỗ nào? Và tại sao thầy là nói niệm A Di Đà Phật thôi? Okay. There's really no difference between Amitabha and Amitabha when you recite it. Khi mà quý vị tụng A Di Đà Phật với Nam Mô Di Đà Phật không có khác biệt gì. Absolutely no difference. Okay. The main thing is that the process helps us refocus our mind on something on something that is help us improve our concentration, focus. Khi mình niệm A Di Đà Phật và Nam Mô Di Đà Phật thì cái dùng của nó đó là khiến chúng ta chú tâm lại. Okay. Reduce our scatteredness. Mình tâm nó bớt tán loạn đi. Okay, because when you recite the Buddha's name like that, khi quý vị tụng như vậy đó, thì naturally it will dispel your false thoughts. Niệm Phật như vậy nó tự động nó sẽ vơi những cái vọng tưởng của quý vị. So for us to say Amitabha or Namo Amitabha, what is the difference? Cái sự khác biệt về ý nghĩa là sao? In meaning, it's no difference. Amitabha, Namo Amitabha is a more formal form, a longer form. Okay. Cái Nam Mô Di Đà Phật thì nó dài dòng hơn, nhưng đều nó gọi là cái nó chính thức hơn. Okay, but it's the same thing. Amitabha is a short form of Amitabha. That's all. Cái Nam Mô Di Đà Phật với A Di Đà Phật chỉ là giống nhau. Cái dùng A Di Đà Phật chỉ là cái nó vắn tắt của Nam Mô Di Đà Phật thôi. Okay. So when you recite Amitabha, versus Namo Amitabha, that's how I was taught in the Chinese tradition, theo cái hệ thống người Tàu đó. Okay. We don't say Namo Amitabha, but we say Amitabha when we see people, when we greet people. Khi chúng ta gặp người khác, chúng ta xưng nói là A Di Đà Phật, nhưng phải là Nam Mô Di Đà Phật. Okay, so that's one thing, and then the other thing is that the shorter form is what people use to meditate. Mà cái A Di Đà Phật là cái danh hiệu mà người ta thường dùng để mà khi mà thiền. Okay. So that's why I recommend that you recite Amitabha, because that's a form of meditation. Anh thầy khuyên là quý vị nên tụng A Di Đà Phật, là cái đó là một cái phương pháp thiền, một cái pháp môn thiền. All right, that's the main thing.
Yes. Master, I know that at White Mountain Temple, you've mentioned that we will have a 1,000 hand Guan Yin. That's the plan. Yes. And I have a big mouth. Yeah. Don't believe everything I tell you. Yes. well, could you talk about what's the connection between the 1,000 hand Guan Yin and then us doing the 42 hands and eyes? What's the connection between we hope to have a 1,000 hands and eyes statue of Guan Yin, and what's the connection between that and our hands and eyes? Cái sự liên hệ như tại sao mình dự tính là sẽ thỉnh một cái tượng Quan Âm 1000 Thiên Thủ Thiên Nhãn Quan Âm mà rất là lớn ở Kỳ Sơn Tự, với là cái chúng ta tụng thu nhãn chưa nào. It's what I decided to do at Huế Mountain, Kỳ Sơn Tự đó. I wanted to emphasize our child lineage. Để muốn nhấn mạnh cái dòng thiền tông của mình. Okay. I'm very pleased with the results of our child training for the last 12 years. 12 năm qua thì dùng phương pháp quy ngưỡng để mà huấn luyện cái vị thiền, huấn luyện cái vị tu hành. And I see the results are I must admit a little bit fast, a little bit better than I thought. Thầy phải nói thú thật với mình đó. Thầy thấy kết quả nó tốt hơn thầy có thể tưởng tượng được. Okay. Because honestly, my master told me to teach. He didn't tell me how to teach. Sự thật á, Ngài Tiên Hóa lúc mà Ngài ra lệnh thầy đi dạy đó, thì Ngài chỉ nói dạy thôi, Ngài không nói là dạy cách nào hết. So I had to figure things out myself. Thầy phải tự suy luận ra. So over the years, the first few years, there's a lot of experimentation. Mấy năm đầu đó là thử thí nghiệm nhiều lắm. And I still conduct experimentations all the time. Thầy vẫn tiếp tục thí nghiệm như thường. Because my approach has always been to verify before I speak. Tại vì cái cách thầy nói pháp dạy của thầy là phải có cái sự có bằng cớ mới dám nói, mới dám dạy quý vị. Okay. So parallelly, on the other hand, the other disciples of Master YongHua, they also are training people. Đồng thời bên kia đó, bên cái phía hệ thống của Ngài Tiên Hóa sáng lập ra đó, thành lập ra đó, họ cũng huấn luyện cái đệ tử của họ. I was there for about 4 years, ở đó 4 năm trời. Okay, and I was exposed to their training, Ngài được họ huấn luyện. And so I decided to improve upon that. Tôi quyết định thầy huấn luyện, đổi thư nguyện nó gắt gao hơn một tí, and make it more adaptable to the Westerners. Và thầy thấy cái phương pháp họ nó không thích hợp cho người Tây phương lắm. That's why they have a hard time hanging on to young people and Westerners. Vì vậy những người Tây phương và những người mà trẻ tuổi họ không có giữ được. Okay. I saw so many Westerners go there, come and leave because they don't have enough training. Thế nhưng người Tây phương họ không có ở lâu được, vì họ cái phương pháp huấn luyện của họ không có thích hợp cho họ. And now we have so in the process of expanding my training of the next generation, I decided a couple years ago to start looking for another temple because Lu Mountain is too small. We outgrew our needs here.
Thành ra 2 năm trước thầy quyết định là thầy sẽ kiếm một cái đạo tràng lớn hơn một tí để huấn luyện, tiếp tục huấn luyện nhiều người hơn, tại vì cái Lưu Sơn Tự nó nhỏ quá rồi. And luckily last year we were able to acquire Quế Mountain. May mắn là năm vừa qua chúng ta rất may mắn là được cúng dường cái Quy Sơn Tự. I'm very grateful for the support of all those people who help us acquire Quế Mountain. Thì rất là tri ân những cái người đã giúp đỡ chúng tôi đó mua được cái Quy Sơn Tự này, because personally I'm not able to handle it. Tại vì cá nhân thầy mua không có nổi. So I had a lot of people pitched in, là nhiều người giúp đỡ dễ sợ. And from down here is from the heavens as well. Đó, không phải những người ở đây không, mà cái cõi trời cũng cúng dường nữa luôn. So for that, unlike my master, đối với thầy trường hợp như vậy là khác Ngài Tiên Hóa ở chỗ you offer me something, then I have to try my best to utilize it, maximize its utilization. I'm not like my master where he can acquire temples and wait for 20 years before his disciples are able to utilize them. Thì khác Ngài Tiên Hóa ở chỗ ân sư Ngài của thầy là chỗ là Ngài Tiên Hóa phước báo Ngài lớn lắm, thành Ngài có thể mua nhiều cái đạo tràng lắm, và đợi 20 năm, 30 năm, 100 năm sau học trò họ Ngài, cái thế hệ sau mới có cái cơ hội dùng những cái đạo tràng đó. My attitude is that if you offer it to me, I need to maximize the utility to maximize your blessing. Thái độ thầy là cái việc cúng dường như thầy, thầy sẽ sử dụng tối đa nó để quý vị tạo phước cho quý vị. Okay. The objective is to create blessings for you. And the best way that I've seen so far is to train. Thầy thấy cách mà phương pháp mà tốt nhất là huấn luyện. Okay. So we call it Quế Mountain. Thầy quyết định mình đặt tên nó là Quy Sơn Tự. Okay. Because we're going to utilize the Quế dạng training, lineage training. Mình dùng cái Quy Sơn Tự đó. Dùng cái dòng quy ngưỡng, cái phương pháp đào tạo nhân tài cái dòng quy ngưỡng mình để mà sử dụng cái đạo tràng này. Okay, and so therefore the name is Quế Dạng. And furthermore, hơn nữa, part of our training is also is based on the four two hands and eyes. Cái dòng quy ngưỡng mình đó, từ Ngài Tiên Hóa đó, thì cái sự tu luyện nó dựa trên cái thủ nhãn. Okay. We have a huge treasure from our late master. Mình có được một cái phước báo từ Ngài Tiên Hóa. Okay. He allowed me to transmit it to you. His instructions were, you should teach them the hands and eyes. Ngài Tiên Hóa Ngài ra lệnh, thầy Ngài nói con nên dạy cho họ cái thủ nhãn. That's all he said. Okay, so therefore, in other words, he encouraged me to train you using the hands and eyes. Nói cách khác là Ngài Tiên Hóa khuyến khích thầy nên huấn luyện cái gì bằng cái phương pháp thủ nhãn. Okay, and it has. I've been waiting for. I've been watching the process. Thầy đang quan sát cái việc tu hành này. And I don't know most of you are aware of it, but many of you are aware of it already. Có nhiều người đã nghe cái chuyện đó rồi. Nhưng thầy nhắc lại cái việc is that I always worry that
that I want to make sure that I have really the authority to transmit it to you. Cá nhân thầy phải muốn được chắc chắn là có cái sự có cái quyền để mà truyền cái vị cái pháp này, because that dharma must be transmitted. You can steal it all you want. You practice with stealing mind, same thing. Quý vị phải được truyền mới được luyện. Quý vị có thể tới ăn cắp pháp, ăn trả ăn nhầm. I observed it the past few years already. Okay. Mấy năm qua thầy quan sát, có người tới cái tâm không có cái tâm bất chính. Okay. Vẫn dạy như thường. I will teach them anyway, so that I can observe them. Để quan sát họ từ ra sao. And because frankly, I'm not that crazy about teaching you something when I'm not authorized to, and then go to the hells for it. I will never be able to practice it again in the future. Cá nhân thầy cũng tham, tại vì thầy nếu mà không có quyền chạy dạy quý vị thì sau này thầy sẽ bị đọa địa ngục, mà còn sẽ không bao giờ gặp cái pháp này nữa. If I translate it to you wrong, I will go to the hells, you go to the hells, and I won't be able to practice it as well, and then I have to pay you back for bringing you down to the hells. Nó có nhiều cái phức tạp á thầy. And it's funny that it turns out there is recently, actually during the relic exhibit, there is a bhikshuni who came for a visit. Thì trong cái triển lãm Xá Lợi vừa qua đó, có một cái sư cô tới viếng thăm, tới quay cái múa lần. She came to brought her people to watch the lion dance. And then I look at her and say, oh my God, what happened to you? You look so healthy. And then nhìn cô là lắm, lâu không gặp, a few years. I haven't seen her yet. And I look at her and said, thấy sao một cái mặt khỏe mạnh như vậy? And so I asked her, what happened? Why you look so healthy? Thầy mừng cô, nói ra cô lâu không gặp cô, thấy cô khỏe mạnh như thế. And she said, "Oh yeah, I just came back I just went to India." Thầy nói tôi còn mới đi qua núi linh thú. Is that the linh thú hả? The Gadrakuta whatever mountain in India. That's where, and she climbed the mountain for 45 minutes up and down. Leo núi 45 phút. And she used to have back problems. Thì cô đó bị cái lưng bị vấn đề. And they had sciatic nerves was pinched. Cái thần kinh đó, nó bị cái xương sống đó, nó bị kẹp lại. So she was in constant pain, so she had to go for surgery. Thành nó phải đi mổ. And so they fused 3 vertebrae. And họ hàn lại ba cái xương cột sống đó, để chỗ đó nó không bị hở ra, so that these sciatic nerves can no longer be pinched. But she said after that she was still in pain. Mặc dù như vậy, giải phẫu xong rồi nhưng đều vẫn còn đau như thường. Okay? So she came to me. Thầy cô mới tới gặp thầy in 2012, excuse me, 2012, 13. Thầy sư cô đã tới gặp thầy cách đây khoảng những 5 năm. When I was in trouble, I was in big trouble. Cái 5 năm thầy bị lâm nạn. And she was the one who was introduced to me. Được nhà thầy giới thiệu tới. And the person who introduced her to me, cái người mà giới thiệu cô tới gặp thầy đó. Okay. Was the one who then badmouthed me. Rồi sau đó cái người mà giới thiệu tới cô đó tới gặp thầy mới nói xấu thầy với cái cô này. Okay. And for some reason she continued to trust me. Mặc dầu như vậy mà cô ta vẫn tin thầy như thường. And she's spent a lot of money on the plaques for herself and her family. Thầy bỏ rất là nhiều tiền
để mà thịt với bài vị cho cá nhân cô với là cái gia đình cô luôn. I remember that. Okay. Thầy nhớ cái chuyện đó. It helped a lot. No, đỡ khổ dễ sợ lắm. Okay. No money, no income, and a lot of expenses. Hồi đó nhớ cái đó rõ ràng, tại vì hồi đó là không có ai cúng dường mà tiền nó cứ ra đều. And then she told me about her back problem. Sau này mấy cô mới kể thì cái chuyện nghe là phải cần đi giải phẫu. Okay. And I said, my God, why didn't you tell me earlier? Nó tại sao không nói sớm? Tại vì I said there have the hands and eyes. Tại vì có cái pháp tên là thủ nhãn đó. That one of my master disciple, a monk, a Vietnamese monk, có một ông sư người Việt đó, cũng bị cái như cô này. She had a similar problem. He had a similar problem. He had to, I think his sciatic nerve was pinched, and he couldn't even move. Cái ông sư đó, người Việt Nam đó là bị cái cột xương sống nó bị kẹp, cái thần kinh nó bị kẹp như vậy, mà nhúc nhích không được nữa luôn. And he is Canadian, và công dân người nhà nước Gia Nã Đài. So he was waiting to go back to Canada for surgery. Đang ngồi đợi ở trở về lại Gia Nã Đài để mà giải phẫu. Okay. And while he was waiting, I heard about that. He was at Long Beach Monastery as well. Đó ông cũng cùng thầy ở chùa Long Beach. Thầy mới ghé phòng ông. I went to his room. I said, you know, we practice the hands and eyes. Bọn nhỏ ông nói mình tu thủ nhãn. Why don't you use the hands and eyes to heal yourself? Thì chỉ cái cách mà chữa bệnh. Okay, dùng thủ nhãn mà tự chữa bệnh. And he did it, and he didn't have to go for surgery anymore. Ông nó tụng thủ nhãn ngày đêm hết đau luôn, không cần giải phẫu luôn nữa. Okay, so I said, I know for sure that the hands and eyes can heal this problem. Mà thầy biết á, nói cô biết là tôi biết á, vì cái kinh nghiệm đó tôi biết là cái thủ nhãn có thể chữa được cái bệnh này luôn nữa. Okay, it's too bad you didn't tell me earlier. Rất tiếc là cô không nói tôi sớm. Otherwise, I would introduce you to go to the RBA and get transmission. Nói như vậy thầy khuyên cô qua bên kia để xin cái truyền cái pháp đó. He said, why don't you teach me? Nói tại sao thầy không dạy tôi? Thầy nói là tại vì I'm not allowed to transmit it to you. Thầy nói thầy không có quyền dạy cô. Okay. If I could, I would. Thầy nói nếu như mà truyền được thầy sẽ dạy cô rồi. Okay. So that's what transpired. And then later, when I was allowed to transmit it, sau này, khi mà thầy được Ngài Tiên Hóa cho phép dạy rồi đó, okay, then I thought of her. Thầy mới nhớ lại cô này. But she had to come to me. I'm not going to come to you to say, hey, I want to teach you. Muốn dạy là cái việc phải tới, thỉnh thầy cho thầy không tới cái gì đâu. So I waited. Thầy cứ đợi hoài. And one day she showed up. And I taught her. Một ngày khi cô tới đó, thì thầy mới dạy cô cái thủ nhãn một bàn tay thôi. I taught her only in one hand, not even half a hand actually. Dạy có nửa bàn tay thôi. And I looked at her and said, this woman here doesn't really believe. Thì nhìn cái mặt bà biết là bà không tin. Bán tín bán nghi. It's just like the typical person. They half believe you and half don't believe you. So I figure she won't be reciting much. Thì mình nghĩ là cô này không tụng nhiều đâu. And eventually, in a year or 2 years, she'll drop it. Thì tính là nếu mà không tụng thì chắc 1-2 năm cô sẽ bỏ. And it turns out, she said that she would go home. Sao cô mới kể lại? Cô mới kể lại là về đó. And she recited that for 21 times each day. Cô tụng cái đó có 21 biến mỗi ngày đó. And after a few years, it healed. It's no longer any more pain. Okay. Và sau vài năm, cái hết đau lưng luôn. Okay. And she becomes even healthier. Even it's beyond just a sciatic nerve. So tụng cái đó nó còn chữa đủ thứ bệnh khác nữa. Okay.
it goes to show to you that thành mình kể quý vị biết để quý vị thấy cái quả báo dễ sợ, cái phước báo dễ sợ. It tells you how blessed you are for him to authorize me to transmit it to you. Quý vị thấy phước báo quý vị dễ sợ không? Quý vị có phước đến độ Ngài Tuyên Hóa phải sai thầy dạy quý vị. He ordered me to teach you, and then it really works. Tu mà sơ như vậy, lơ mơ như vậy vẫn có hiệu quả như vậy. Huống nhìn quý vị tu ở đây, look at how serious we're practicing it here. Quý vị mình tu ở đây gắt gao hơn nhiều. Thấy sao? Okay, so I'm grateful to my teacher, to the supporters. Trở về vấn đề, trở lại về vấn đề là thầy tri ân những cái ân sư của thầy, tri ân những người đã ủng hộ cho thầy Tịnh cái Quy Sơn Tự. And therefore, in particular, I want to tell, announce to the world that my training of the Guan lineage is one part of it, one big part of it is the Guan Yin Dharma doors. Và thầy thông báo cho quý vị biết luôn nữa là một trong những cái pháp môn thầy dạy huấn luyện cho quý vị trong cái dòng quy ngưỡng này, mà pháp môn huấn luyện dòng quy ngưỡng này đó là dựa trên những cái pháp môn Ngài Quán Thế Âm Bồ Tát. Okay, and that's why the thousand hands and eyes statue. Vì vậy mới bắt đầu thỉnh cái tượng Thiên Thủ Thiên Nhãn. Okay, because for the people who don't know about the hands and eyes, tại những người không biết Thiên Thủ Thiên Nhãn, when they walk into our Buddha hall, vào cái Phật điện của mình, they see this very impressive statue. Và với Phật điện mình thấy một cái tượng rất là lớn mà họ sẽ sinh cái lòng kính trọng và nể. So they will bring forth a mind of respect, and it's going to be very, very impressive. Okay, that statue there will be very. If you take a look at it, you'll be in awe. Cái tượng đó mà quý vị mình có cái cơ hội mà tới nhìn được cái tượng đó, quý vị sẽ sanh cái lòng thán phục. I tell you that in advance already. Okay, because for people to bring forth a mind of respect for Guan Yin, for the Buddha Dharma, cho người ta thấy, ta sinh cái lòng kính trọng cho Ngài Quán Thế Âm Bồ Tát và cái Phật pháp của mình. Okay, even if you don't know anything about hands and eyes, you look at that and say, wow, there's something else, something about this. Okay, mà người ta không biết thủ nhãn này, ta nhìn vào cái tượng ta cũng biết mình cái pháp môn là gắt gao lắm. Okay, that's a long answer to a very, very short question. Trả lời hơi dông dài thì xin lỗi quý vị. Okay, so I look forward to it. You know, I know I'm shooting for the moon, but one day I want to be able to have that thousand hands and eyes. Okay, quý vị biết không? Cái đó là cái người ta thấy, cho người ta mắt thường ta thấy thôi. For those of you, that's for the people who can only see whatever the material things. But if you have some eyes, your heavenly eye, quý vị mở cái thiên nhãn ra, you can see a lot more, quý vị sẽ thấy nhiều hơn nữa. Okay? In fact, there is a fourth stage arhat. Có một cái người tứ quả là hán đó. They took a look at xiển sự,
Người đó nhìn cái thầy hiền trì and told him, what happened to you? What did you do with your practice that now your head is so bright? Nói, làm cái gì, tu cái gì kìa mà lạ dữ vậy? Tại sao cái đầu nó sáng quắc? Okay. And that's because the hands and eyes, đó là nhờ cái thủ nhãn. And I laughed, I said, if that person heavenly eye would be better, they would be terrified of Master Hsien. Thì ra công phu họ mà có thở hơn một tí thì phải nể phục, phải sợ ông hiền trì nữa, đừng có tưởng mở cái miệng nói còn hơi hỗn. For this person to speak like that misses the opportunity to be respectful to someone who's better. Okay? All right. So the hands and eyes, the thousand hands and eyes is just the statue just to make a statement about what we stand for. Hơn nữa, cái thiên thủ thương nhãn, cái tượng đó để mình làm một cái mình dám thông báo ra như vậy đó. Mình okay, là mình we gonna be building more Mahayana fortresses. Mình sẽ còn xây nhiều cái chiếm đất, nhiều cái đất của Đại Thừa nữa. Okay, that's our jobs. Okay. Any other questions? Does it help? But the 42 hands and eyes is just one of the Guan Yin Dharma doors we'll be practicing. Thủ nhãn chỉ là một trong những pháp môn Quán Thế Bồ Tát mà mình đang tu thôi. Okay, there's more. For example, there is a Guan Yin meditation. Có cái pháp như cái thiền quán âm. Okay, that I will be teaching some of you. Trong tương lai sẽ truyền cái pháp cho một số người của quý vị. Okay. I even allow these people to go into seclusion, hoặc cho phép họ vào nhập thất luôn đó, for as however long, muốn bao lâu cũng được. Okay. We have big plans. Tương lai có nhiều cái dự án lớn lắm. Alright, so Quỷ Mountain is a stepping stone. Ký Sơn Tự là một bước đầu thôi. Alright. Okay. Time's up. So let's take a short break and come back and do the lunch offering. Ngừng lại đây. Mời quý vị nghỉ 50 phút xong trở lại cúng ngọ.